Xin chào các bạn. Hôm nay mình làm đậu hũ, còn gọi là tàu hũ, tàu phớ, với hai cái chất làm đông được coi là đẹp nhất, ngon nhất trong cái danh mục của các chất làm đông, đó là đường nho và thạch cao. Đường nho gọi là glucono-delta-lactone và thạch cao là gypsum. Thì mình sẽ xài mỗi thứ là 3 cấp sữa làm từ sữa đậu khô. Đậu nành ngâm khoảng từ 6 tới 8 tiếng, mình xay ra. Mình làm 200 gram đậu nành thì ra được là 6 cấp sữa. Các bạn có thể làm xay cối đá cũng được, là xay bằng máy sinh tố. Còn mình thì lần này mình xài cái máy juicer này để cho nó vừa vắt lên dùm cho mình, nó tiện lợi hơn. Cái phần này mình chỉ nói qua thôi, chứ thật ra các bạn có thể đi mua sữa về làm cũng được, mà sữa mua thì nó sẽ là không ngon bằng cái sữa làm, bởi vì sữa làm mình nó đặc hơn. Thì bây giờ mình sẽ nấu sữa lên cho nó sôi. Mình khuấy liên tục, khuấy khoảng là từ 15 tới 20 phút. Mình cũng không cần vớt bọt nữa, chỉ là mình khuấy, mình thấy nó sôi lên đó là mình hạ lửa xuống. Nếu mà các bạn nấu nồi Instant Pot như mình thì để saute more, rồi sau khi nó sôi lên rồi thì mình đổi qua slow cook, cũng là more luôn. Lần này mình không có tắt lửa, mình chỉ chuyển hoặc là giảm lửa xuống thôi. Rồi khi mà mình giảm xuống như vậy, sau 15 phút mình giảm xuống như vậy, thì mình khuấy khoảng 5 phút nữa là nhiệt độ nó sẽ xuống từ 175 tới 185 độ F. Rồi mình để đó. Bây giờ mình pha chế cái chất làm đông. Thì trước tiên là mình làm bằng cái đường nho. Mình sẽ xài nửa muỗng đường nho, nửa muỗng lưng thôi. Cho vô tí xíu muối. Muối cái đó là option thôi. Bạn muốn cho vô tí muối cũng được thôi nha. Cho 1 muỗng teaspoon tinh bột bắp. Không có tinh bột bắp thì xài bột gạo cũng được, không để tinh bột khoi cũng được. Hòa với bột với lại 1 muỗng canh nước, rồi hòa với lại cái đường nho đó cũng là 1 muỗng canh, nhưng mà bây giờ thì mình chưa hòa, mình để đó. Khi mà nhiệt độ ở trong nồi mà nó xuống tới 175 độ thì 175 tới 185 độ F thì mình hòa vô, mình đổ vô nồi, mình khuấy 5 vòng rồi mình đậy nắp lại, mình để nguyên như vậy. Mình không có vớt bọt, bạn muốn vớt bọt cũng được, tại vì mình thấy cái này cũng không quan trọng. Đó, nó đông lại, mình đậy nắp lại thôi. Này, mình bỏ luôn vô trong cái nồi 3 quart này, mình giữ hơi ấm luôn. Cái kiểu này ăn giống y chang là đậu hũ nóng ở Việt Nam rất là ngon luôn. Thì mình lấy cái nắp của cái lon gì đó mà mình lấy ra để mình làm cái đồ để mình múc đậu, nhưng mà múc ra nó cũng không có được đẹp lắm, làm xấu. Đậu của mình rất là đẹp mà mình múc bằng cái này nó ra nó không được đẹp, nó tè le vậy đó. Tại cái muỗng có cái chữ ở trên đó. Đậu rất là mịn màng. Làm theo mình thì làm đậu hũ tàu hũ này ăn nước đường thì đường nho là nhất, nhì là thạch cao. Mình sẽ ăn với lại nước đường gừng, với lại cái hạt này, hạt trân châu mình mua sẵn, mình không có, bữa nay mình không có làm, mình mua sẵn còn một bịch bự thành ra mình ăn cho nó hết luôn, mình khỏi làm.
Lát mình sẽ có công thức làm đường, nấu nước đường với nước đường gừng này, với cách luộc cái hạt trân châu này ở phía sau. Bây giờ thì mình sẽ trình bày được 2 tô. Mình làm 100g được ra 3 cốc sữa đặc như vậy á, là mình sẽ làm ra được 3 tô tàu hũ như vậy, coi như là cho 3 người ăn á. Bây giờ mình sẽ ăn thử một tô nhỏ hơn. Mình ăn thử lát rồi mình làm với lại đường, mình làm với lại cái thạch cao, mình cũng ăn 1 tô nữa. Mình ăn kiểu đó hàng gì mình không ốm nổi. Bạn thấy cái đậu nó mềm, nó mịn ha. Nhưng mà tại vì mình cắt ra xấu quá. Rồi xong cái phần mà làm với đường nho rồi á, thì mình sẽ chuyển qua cái phần làm với lại gypsum. Gypsum này là dùng cho thực phẩm, là nó là thạch cao đó. Thì mình cũng xài 3 cốc sữa đậu nành làm từ 100g đậu khô. Rồi chắc làm đông thì mình gấp đôi cái đường nho là mình xài hồi nãy, là mình xài nửa teaspoon, cái này phải xài 1 teaspoon. Rồi cũng mà 1 muỗng canh nước, rồi 1 muỗng cà phê tinh bột bắp với hòa với 1 muỗng canh nước, cho dù tí xíu muối, không cho muối cũng được, cái đó tùy. Rồi mình khuấy vừa nấu cái lửa cao, rồi mình nấu lên cho nó sôi. Thì mình từ khi mình nấu cho đến khi sôi trong khoảng thời gian sôi là cỡ 15 tới 20 phút. Rồi mình hạ lửa, mình nấu thêm 5 phút nữa. Lần này mình không có tắt lửa là bởi vì cái nồi, thứ nhất là cái nồi nó nhỏ, mình tắt lửa là nhiệt độ nó hạ lẹ lắm. Với lại mình thấy nấu với cái muối gypsum á, nó khó lắm, nó khó hơn đường nho, tại vì nó xài cái số lượng nhiều hơn. Rồi bây giờ thì mình sẽ xài 2 teaspoon, tức là 1 teaspoon, 2 nửa teaspoon là 1 teaspoon đó. Tại vì cái mình xài một cái muỗng cà phê, mình bỏ vô cái lỗ cái miệng nó không vừa, mình phải xài cái muỗng nửa teaspoon đó. Còn bây giờ thì mình lấy 1 teaspoon tinh bột bắp với tí xíu muối vô. Rồi mình sẽ pha với lại mỗi thứ là 1 muỗng canh nước. Bột thì mình pha sẵn đó. Còn cái bột thạch cao thì lát mình mới pha. Bây giờ xong thì mình pha luôn, cũng khuấy nó ra. Bạn để ý cái là lát mình làm thạch cao, mình làm thạch cao này là lần đầu tiên mình làm á. Lần đầu tiên mình làm thạch cao, nhưng mà mình đã làm nhiều công thức rồi, nhiều lần rồi, nó bị hư hoài. Bạn thấy tới 175 là bạn đổ vô là vừa. Nó nếu nhiệt độ thấp hơn nhiều hoặc là cao hơn đó, là bỏ vô thạch cao nó đông, không có đúng theo cái ý mình làm ra đậu hũ. Rồi mình khuấy rồi mình cho nước vô, mình trộn hai cái thứ đó lại, mình bỏ chung hết vô. Rồi mình khuấy sơ rồi mình bỏ ra. Lần này á mình không có bỏ vô nồi, bởi vì cái nồi 3 quart này hồi nãy là mình lấy mình đựng cái bên kia là cái mình đựng cái bằng cái chất kia rồi, bằng cái đường nho rồi. Bây giờ mình đổ ra tô 4 cái, 2 cái lớn 2 cái nhỏ. Bạn thấy 2 cái đầu á, thì nó còn đông đều hả? Cái này bắt đầu là đông ra đậu hũ rồi, đặc queo rồi, thấy không? Như vậy là hư rồi. Tại sở dĩ mà nó xảy ra cái mấy cái tô sau nó bị là ở phía dưới đáy nồi nó nóng hơn, nó đông lại hơn. Và cái thứ hai nữa là càng để lâu á là nó càng đông, thành ra 2 cái tô đầu thì ok, mà 2 tô sau là nó đã đông lại rồi.
Nó không phải là đá đông mà nó vón cục, nó cái tủa nó là nhũ tương á. Thành ra nó ra, nếu mà làm ra đậu khung thì được, chứ không phải là đậu hũ nữa. Đó, chỉ làm được có 2 chén đầu thôi. Mình khơi chén cho các bạn coi. Rồi mình cũng pha bỏ nước đường với lại trân châu, nước đường gừng. Do mình ăn thử cho các bạn coi cái chén này, cái ở phía trong á. Như vậy á, là về đậu hũ á, thì nhất á, là đường nho, thứ nhì mới tới thịt cao. Mà thịt cao, số lượng thịt cao á, thì nó gấp đôi với số lượng đường nho. Mà cũng tùy theo cái độ mà có bao nhiêu thành phần calcium sulfate ở trong đó. Bỏ ít quá nó cũng không đông, nhiều quá nó cũng là nhưng mà 2 cái đường nho cũng như là thịt cao á, nó có ít cái vị đắng, ít vị chua hơn những cái muối Epsom hay là chanh hay là những cái thứ khác. Rồi đây là cái để làm nước đường. Thì mình cho vô 1 cốc nước, mình cho vô tí xíu muối, mình sắc gừng ra, mình sắc sợi. Lần này mình đổi tông, mình sắc ra sợi. Các bạn muốn ăn gừng mình cay thì mình chỉ ngâm muối đó rồi mình nấu thôi. Mình tạm thời thì mình xài là 150 đường nâu, đường vàng á, rồi 150 nước, 1/4 cốc gừng đây. Mình nhắm chứ cũng chưa tới 1/4 hay là. Rồi mình cho vô là 1/2 muỗng cà phê nước chanh, hay là 1/4. Mình vắt ra đó bao nhiêu mình cũng không có đo nữa, thành ra mình chỉ nhắm. Mình cho đường với lại mình làm ít đường là bởi vì mình còn nước đường. Mình chỉ làm cho có công thức vậy thôi chứ mình còn nước đường. Còn nếu mà để ăn đủ cái này thì cần 150 gram đường, bao nhiêu đường thì bấy nhiêu nước. Mình nấu đường sôi lên thì mình cho gừng vô. Mình cho gừng vô đến khi mà gừng nó trong á, thì cỡ từ 3 tới 5 phút á, thì mình thấy gừng, cho lửa cao luôn, thì cái gừng nó hơi trong rồi á, thì mình cho nước chanh vô. Này tại mình còn nước đường dư, mình bỏ chung vô luôn. Rồi các bạn thường á, thì người ta ngâm cái boba với lại lát cái đó mình nói sau, với lại mật ong á. Nhưng mà có nhiều cái sách nó nói cử mật ong ăn chung với đậu hũ. Mình không biết đúng hay sai, mà mình ăn chung mấy lần rồi cũng đâu có sao đâu. Nhưng mà cái đó có người nói như vậy. Rồi sau khi bỏ chanh vô mình nấu cỡ 2-3 phút thì xong. Bây giờ chuyển qua tới cái phần luộc trân châu. Trân châu này mình mua rồi mình đem ra, mình lấy ra nửa cốc. Chờ nước, mình đổ 2 cốc nước vô, mình nấu sôi lên thì mình đổ cái trân châu vô. Đổ trân châu vô, mình cứ nấu cho nó đến khi mà nó nổi lên ở phía trên. Trân châu mà nó thấm nước rồi á, nó nổi lên phía trên. Nó nổi lên phía trong, chỉ là lớp ngoài thấm nước thì nó nổi lên phía trong. Cái đến khi mình nấu tiếp, mình nấu hạ lửa xuống, thì mình nấu tiếp cái là nó chìm đỡ xuống. Khi mà nó chìm đỡ xuống á, thì mình sẽ vớt nó ra. Các bạn có thể là vớt ra bỏ liền vô nước lạnh, còn mình không, mình bỏ vô nước đường, bỏ vô nửa cốc nước đường, nước syrup á. Rồi vậy là xong thôi. Bây giờ mình ra chén rồi mình cũng bỏ vô. Chỉ có vậy là coi lại những cái chén đậu hũ mình, là cái này á, là làm cái trước á, là làm bằng thịt đường nho. Cái này là chén thịt cao này.
Thịt cao thì nó mềm hơn, nó bạn thấy cái chén nó không có được sạch sẽ đó, nó nát. Còn cái này là thịt đường nho. Như vậy cái công thức chia sẻ làm đậu hũ, nước đường, gừng với lại trân châu của mình tới đây là xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.